là việc của con gái cô với lại cháu thôi. Thế cô ở trình bày lên công an bảo anh xuống đây giải quyết cái vụ này, bảo em hại con gái của cô là thế. Con mình sai rồi mà dám đi báo công an về đây. Như kiểu là Sinh thích em ấy, xong rồi là lợi dụng cái vấn đề là em đang không tỉnh táo là Sinh mới dở cái trò đấy, lấy cái thuốc cho em uống. Em có được làm gì không? Thế nào con cứ nói đi, sợ là bây giờ có công an ở đây không sợ. Đây nha cô nhá, ông nói luôn là qua sự việc này ấy, thì con gái cô là người có lỗi trước. Cô này, bây giờ mình là người có lỗi ấy, thì tốt nhất là mình không nên làm căng nữa. Cô mà cứ khăng khăng làm thế ấy, thì bọn cháu nếu mà để làm theo đúng pháp luật ấy, thì mình phải chịu nhiều đấy, nhiều ảnh hưởng đấy. Cô vào trong này. Nhà trong này. Rồi, nhà nó trong này. Đi thôi. Nói trong kia. Nếu mà hại con gái của cô như thế mình nói nó cứ cãi không nhận được gì. Con ơi, con làm gì đây? Chào em nhé. Mai mẹ đưa công an đến này. Đi vào kia đi cháu. Cái bàn ghế lôi hết ra đây này. Không rửa à? Hay là cũng ở đây thôi mà sao nó có bẩn gì đâu mà phải rửa cho nó vất vả ra con. Này thì có chỗ ngồi đâu con. Mẹ với anh lên trên nhà. Lên trên nhà dọn chưa? Thế đi lên trên nhà đi cháu. Thì em nó vừa rửa trước đó. Hôm nay mẹ đưa công an xuống làm việc với cái cậu Bảo đấy, còn cái gì nữa? Sao? Sao không có? Con thật thòi như thế thì con không cho mẹ làm rồi.
Nếu mà mẹ làm xong rồi đến lúc được cái cậu bảo quay về với con thì tốt ạ. Đến nhà đi cháu. Thế hôm nay cậu bảo đi đâu rồi? Sao lại không ở nhà? Mẹ lấy công an xuống làm việc chứ không ở nhà thì làm nào được. Đi vào nhà đi cháu. Mời ra cháu. Tưởng hôm nay cậu bảo ở nhà thì đi đâu rồi? Em bảo đi lên trên kia ở rồi. Sao lại lên trên kia ở? Lên trên nào? Nhà nó ở đây rồi còn đi đâu nữa? Anh lên nhà trọ kia ở rồi. Lại lên nhà trọ ở? Thế bỏ con một mình ở đây à? Còn ở đây cũng được mấy ngày. Thế ăn uống thế nào? Anh bảo anh mang đồ ăn đến con. Hôm nọ bố về đây bố không nói cho mẹ biết à? Bố có thể nói gì đâu. Về nhà chả thấy nói cái gì cả. Mẹ cái chuyện mẹ tìm gọi chú công an đấy về làm việc có thấy bố nói cái gì đâu, vẫn im im cái như kiểu là không có chuyện gì đấy. Thế bằng ra là cậu bảo đi đâu rồi mà bố cũng không nói gì với mẹ. Anh bảo đây mẹ cứ làm như thế xong rồi anh chuyển đi trên ở. Thôi đấy, hai bố con của con cứ toàn làm khó cho mẹ thôi. Cứ tưởng là cậu bảo ở đây rồi hôm nay mẹ mới gọi chú công an đến giải quyết xem là cái chuyện con với cậu bảo như thế nào. Nếu mà cậu bảo đấy nghĩ được thông suốt rồi thì may ra cậu bảo còn chăm sóc con hay là quay về với con, bỏ cái vợ cầm kia rồi về với con. Thế mà hôm nay lại đã chuyển đi chỗ khác rồi bố cũng chả nói cái gì với mẹ. Mấy hôm trước bố nói là mẹ định đi báo công an tỉnh trên huyện gì đấy mà. Mẹ định đi đấy nhưng mà cũng đi hỏi trên xã xong rồi xã người ta cũng bảo là từ từ làm từ thôn rồi đến xã rồi đến huyện, chứ bây giờ một phát là mẹ đi thẳng huyện thẳng tỉnh thì nó không có theo từng lượt ấy thì công an nó không làm được. Bây giờ không vượt mức được xong rồi mẹ mới thôi không đi báo chứ. Cái mẹ thấy phức tạp như thế rồi mẹ còn nói phức tạp cái gì, tại là mẹ nghĩ cho con nhiều quá mẹ mới làm chứ mẹ cũng có rảnh rỗi gì đâu. con sống ở đây vẫn tốt mà có làm sao đâu. Còn cứ như kiểu ở không có bố không có mẹ không có nhà cửa luôn ấy, đi ở những cái nhà như thế này lại một mình một bóng, ở một người con gái ở như thế này xem có thấy khổ không. Mẹ thấy chả tốt một tí nào, những cái gì mẹ cũng thấy con toàn bênh vực cái cậu bảo kia thôi. Mẹ nói mẹ cũng muốn lo cho con tốt tất cả cho cuộc sống của con, nhưng mà con ở như thế này xong bây giờ nó đi như thế chắc nó còn muốn phủi bỏ con rồi đấy. Thế mà con cái gì cũng bênh vực như thế. Mà con ở đây thì anh cũng chăm con bình thường. Chăm được cái gì, đã bỏ trốn đi ở chỗ khác rồi, thế bây giờ cậu bảo ở đâu rồi? Trên nhà trọ cho con ở đây. Cái nhà trọ mà bảo hôm con gặp cái cậu bảo say rượu đi ở cái đấy á? Không. Lại còn ở đâu nữa? Nhà hôm nọ kia anh bảo đi tìm cho con đi trọ ở trên đấy, nhà bảo nhà xây không có cửa ấy, bố đi bắt con xuống đây đây. Chết rồi, bây giờ mẹ đã gọi công an xuống đây làm việc rồi không gặp được công an như thế thì làm thế nào được? Hay là con dẫn chú công an lên đấy để mẹ làm việc, gặp cậu bảo để làm việc thôi, chứ như thế này thì mẹ mất công nhiều lắm rồi, mẹ thấy mệt mỏi lắm rồi, còn mất cả việc cho chú công an nữa. Nói thực ra là không có chuyện gì mà anh cứ đi về đi. Thế bảo mẹ em bảo lên công an trình báo với bọn anh là để về đây giải quyết cho bảo có ai hại con gái và thế thì anh xuống đây anh giải quyết thôi. Còn bây giờ anh báo anh gì đấy không ở đây ấy, thì anh biết giải quyết thế nào được. Nhưng mà thật ra là cũng không có chuyện gì lớn đâu, tại mẹ em chứ. Bây giờ lại còn đổ tội tại mẹ em. Mẹ đã lo cho con như thế rồi mà cái gì cũng tại mẹ em. Mà mẹ cứ làm cái chuyện nó lớn lên. Thế công việc bây giờ em con thiệt thòi như thế thì mẹ chả lo thì để cho ai lo nữa. Không nói nhiều nữa, bây giờ cứ nói với cái giọng nói của con này mẹ bực lắm. Bây giờ con với cả chú công an đi theo cô đi lên chỗ cái cậu bảo kia đi xem có gặp được cái cậu bảo không, mình giải quyết ở trên đấy thôi chứ không phải như thế này mà
lại bỏ qua không được Bây đâu. giờ để cháu xuống đây là mà không tìm không biết ở đâu về, cháu là không biết giải quyết kiểu gì nữa chứ. Đúng rồi, bây giờ cháu với lại con gái của cô nữa đi cùng nhau đi lên đấy xem mà cái cậu Bảo có ở nhà không, có ở cái lán đấy không, là gặp được thì là giải quyết ở trên đấy luôn. Chứ như thế này cứ nói một đằng thì có mặt, một đằng không có mặt, như thế không giải quyết được cái gì đâu. Bây giờ con phải dẫn mẹ đi lên đấy với cả chú công an nó lên đấy. Con, đưa mẹ đi lên cái lán của cậu Bảo kia để làm việc thôi. Đi làm gì? Có chứ hôm nay không đi không được, không gặp được cái cậu Bảo là không được. Mẹ đã mất công đi gọi công an rồi, mà bây giờ công an đến đây rồi thì không làm không được đâu. Bây giờ cô mời cháu đi theo cô đi lên cái nhà của cậu Bảo kia xem là có gặp được cái cậu Bảo không, rồi cháu giúp cô làm cái vụ việc này cho nó sáng tỏ nhé. Đằng nào cháu cũng mất công đến đây rồi thì hộ cháu nốt cái vụ việc này. Tí nữa xem nếu mà hôm nay chắc chắn là cậu Bảo ở nhà rồi thì cháu cố gắng bớt chút thời gian đi theo cô đi lên đấy để giải quyết cái vụ việc này. Con đưa mẹ với cả chú công an đi lên đấy. Đi đi. Đứng dậy. Không cứ xị xị cái gì nữa, đi theo mẹ. Mẹ đã mất công đến đây rồi cũng làm không được. Phải làm cho nó xong việc đi. Đi không được, phải đi chứ. Mẹ vất vả lắm mới gọi được công an rồi đến đây mẹ phải làm cho nó xong việc chứ không đi sao được. Đi. Đi chơi. Sao cứ bảo một tí việc như thế này rồi còn bảo một tí cái gì. Đối với con thì con thấy con đơn giản, nhưng mà mẹ tức lắm thì mẹ không phải làm. Cửa có ai vào đâu mà. Nhà thì có ai ở đây đâu mà cứ phải đóng cửa kín mít làm gì. Nhanh không đi đi. Đi đi cháu. Đi con. Nhanh lên. Không muộn lắm rồi ấy. Làm thế này để dẫn cả công an đến thật. Đi nhanh đi, lề mề cái gì nữa. Từ từ xem nào. Nhanh lên xem nào. Cái lề mề mẹ chờ sốt ruột. Đi đi cháu. Đóng cửa dẫn mẹ với cả chú công an đi. Cái vụ này mẹ phải làm cho ra nhẽ mới được. Phải làm cho nó rất gọn cái việc này để giành lại cái quyền lợi cho con mới được. Không có gặp được cái cậu Bảo kia không làm thì càng ngày con càng bụng to lên, xong bắt đầu lúc đấy ai lo cho được. Bảo đi làm thì cứ khó khăn không chịu kết hợp với mẹ, xong cứ để cho người ta bỏ bê con như thế. Bây giờ mà cái cậu Bảo mà không bỏ cái cháu Cầm kia thì mẹ phải bắt nó đền bù cái thiệt hại của con mới được chứ. Bây giờ bỏ nó cũng chẳng chịu bỏ. Lấy con thì cứ bỏ con ở một mình như thế thì mẹ không yên tâm. Nếu mà nó không bỏ thì mẹ phải bắt nó đền bù cho con, xứng đáng cho con mới được. Không thể nói không như thế đâu. Cứ một câu tại mẹ, hai câu tại mẹ. Thế mẹ lo cho con như thế thì chưa được sao? Lại còn bảo tại mẹ cơ. Mẹ thì con khổ lắm rồi. Đi lên xe. Lau sạch sẽ cái nền đi cho sáng bóng, là tí nữa em bé dậy mới chơi nó không bẩn. Nhà này rộng quá. Đây
thôi. Không thì lau bên này đi, chỗ này lau xong rồi. Lau sạch sẽ cho này xong rồi thì em bé dậy xong cho bà chồng. Anh bé đi xuống dưới nhà đi chăn cái đàn vịt này bé. Để đấy tí nữa sinh viên không hộ chăn đi. Vì như này đó. Lau lùi nha. Lau. Không thì nó được rồi. Nhà này hoa thì lúc nào cũng lau, không lau thì bụi lắm, có trẻ nhỏ nữa. Cái lau xong đi. Em lau cái đấy xong rồi, chỗ này lau xong rồi nhá. Đừng đi vào đấy nhá. Để nó khô lắm. Đi đây bật quạt cho nó khô. Rồi em bạn chưa? Em mang 2 lít khẩu đi đặt. Chỗ này. Đây. Nồi cháo sôi nhé. Bà cứ để cháo cho lâu lên nó hơi đảo nhé. Xong là một lúc nữa thì em bé dậy thì bé ăn. Giờ cháu có mẩn để tranh thủ chạy xuống dưới nhà thì chăm nó đặc biệt nhá. Cháu có giảm hết ca thì giảm hết cỡ không? Cứ lâu lâu vào đảo của cháu. Vì nó quay về đây đi. Mỏ mãi mới đến đây, cháu đang ở nhà thì đi. Quay lại đi cô nói chuyện đi. Làm việc. À đây à? Vào đi. Cô cho mời cả công an lên đây này. Có việc chứ? Đấy,
cái cũng là việc của con gái cô với lại cháu thôi. Thế đi về nhà đi. Con đi vào đi. Cô làm việc nó xong đi. Cái nhà này to đẹp thế này. Đấy, cháu cái nhà to cao đẹp thế này mà cháu lại cả nhà lên đây ở xong rồi để cho con gái của cô ở ngoài kia lụp sụp một mình là như thế đó. Cháu làm như thế này không thấy có đáng với con gái cô à? Có đáng cái gì? Con Lên gái đây- cô chịu đón con về anh phải thế thôi. Cô đón rồi đón nó không về cũng chỉ vì nó yêu cháu quá thì nó mới không chịu về. Thế mà cháu nỡ lòng nào để nó ở một mình một cái nhà như thế. Ở đây cũng được. Cháu vừa mang cơm cho sinh này. Chắc khéo vừa ăn xong. Cứ suốt ngày bằng cơm thì cứ như kiểu con gái cô là tù binh tù vàng. Làm như thế này quá đáng quá cháu. Con cô không chịu nấu thì chả thế. Ở đây thôi, ở một mình thôi. Cháu bảo chứ ở một đường thì gọi mẹ ra đón về. Cô thương Nó mình bây quá. giờ nó khẩu vị như thế nó khó chịu nó nấu làm sao được. Còn đồ ăn đồ uống ở đây làm sao nó có đầy đủ để nấu được. Ai bảo cô muốn làm khó cháu? Lúc đầu thì cháu đồng ý cho sinh ở đấy rồi. Cô cứ thích bắt cháu phải bỏ vợ cháu để đi, con gái cô thì đành phải cho sinh ở một mình thôi. Hai anh em nhá, anh cái cô là trình bày bên công an bảo là anh xuống đây để quyết cái vụ này, bảo em hại con gái của cô này đấy. Thì hôm nay anh đến đây để anh xem mà lập biên bản để xem cô có đúng như sự thật không nhé. Cô ấy mẹ của sinh này lên báo cáo bên này báo cáo trình bày đâu anh. em hại con gái của cô đấy á? Cô lên báo công an, cô báo kiểu gì đấy? Thì con gái của cô bây giờ còn trong trắng, còn gái chưa chồng mà bây giờ cháu làm như thế thì nó sai thì dày như thế, cô báo như thế là đúng rồi còn gì nữa. Cô lên trình báo công an, cô đã nói rõ ràng nguyên nhân của cái sự việc này chưa mà cô nói thế. Bây giờ cô nói thế nên công an nó hiểu lầm cháu à? Không phải hiểu lầm, cứ để cho cháu này công an này nói cho nó hết rồi đã. Bởi vì cô đi trình báo công an cô cũng không nói gì sai, cô cũng chỉ làm theo những cái sự việc của hai đứa gây ra thôi chứ cô cũng không nói gì nhiều, không thêm không bớt cái gì cả. Bây giờ cô cũng nói theo tình cảm rồi, yêu cầu cá nhân của cô cũng nói rồi nhưng mà cháu không chấp nhận. Xong bây giờ cháu lại còn cái chuyện bỏ con gái ở một mình như thế kia nên cô rất là quá đáng luôn. Hôm nay là cô đến đây cô làm bằng tình cảm thôi nhưng mà thấy cháu để cho con gái cô sống một mình ở nhà kia cô thấy quá đáng rồi. Bây giờ thì cô nhờ công an đến đây để làm cái biên bản để giải quyết bằng pháp luật thôi, chứ còn bây giờ cô dùng tình cảm gia đình thì cháu không nghe rồi. Bây giờ con cô đã chịu thiệt như thế rồi, bây giờ cháu tính thế nào thì tính. Bây giờ cô quyết định cho công an nó giải quyết thôi. Cô hay nhỉ? Rõ ràng con gái của mình làm sai mà cô cứ đi bênh, giờ bắt cháu nhận là kiểu gì? Phải nhận chứ, nhận theo cách là cháu có trách nhiệm, như kiểu nó có một đứa con của cháu rồi cháu phải có trách nhiệm. Bây giờ cháu bỏ nó ở một mình như thế, cô nhìn cái cảnh này cô cũng để yên được rồi, cô không thể nói bằng tình cảm được rồi. Thôi bây giờ hai người cứ đấy để giải quyết đó. Đúng rồi, bây giờ em bây giờ cái kia đơn vị bây giờ có việc nhiều lắm, anh không có thời gian để đây. cứ làm cho những gì cô đã trình báo với cháu, cứ làm thế thôi. Còn em tên là gì nhỉ? Em tên là Bảo. Bảo. Đây là gì của em? Đây là vợ em. Của em à? Thế còn đây? Kia là con gái của cô kia kìa. Em nói là nhá, sáng nay là cô ấy lên trình báo công an nước Anh ấy là và con gái của cô ấy có người hại, và thế thì anh cũng chưa biết lý do vì nguyên nhân gì. Bây giờ là anh xin phép là để em trình bày rõ để anh làm việc tí để cho nhanh tí. Trình bày là gì? Thế sau này cô ấy lên thì nói rõ sự việc thế nào chưa? Sáng nay cô ấy chỉ đến đấy thì nói sơ sơ qua thôi chứ đội anh cũng không nắm rõ được hết. Vì
cái sự việc của gia đình em. Thế bây giờ nhá, thế bây giờ anh cứ làm cái biên bản cho em sẽ kể từ đầu đến cuối cho anh nghe thử xem là bên nào đúng bên nào sai. Rồi, ok. Chứ bây giờ anh mà nghe một phía từ chỗ mẹ của cái sinh viên thì không được. Đấy, đã mất công gọi cả công an đến đây thì đã thế thì để em trình bày cho nó rõ ràng xem ai đúng hay sai nào. Rồi bây giờ em cứ trình bày để cho anh xem có đúng như thế, xem sáng nay như cô nói không. Nếu mà cô Được thôi. chỉ có con gái của cô bị hại thôi, chứ anh về anh chỉ bây giờ lên chỉ để xem bên phía em là như thế nào thôi. Cháu cứ nói thôi, còn chuyện cháu bây giờ ý muốn cháu làm cái kiểu gì, chối bỏ hay là nhận hay là có trách nhiệm, đấy là cháu cứ nói thôi, nói xong rồi để chú công an này vào Em lập biên bản đi, cứ làm biên bản đi kiểu cho. Nhà có cái ghế cao cao nào đấy cho anh một ghế để Em đi đây, ghế kia để cho anh để viết chữ. Rõ ràng con mình sai rồi mà dám đi báo công an về đây, cháu cũng chịu cô luôn. phải làm chứ, làm thì lấy cái công bằng cho con cô chứ. Cứ xem đúng pháp luật ra là không có công bằng ở đây đâu, cô làm con cô thiệt. Đến pháp luật mà cháu còn bảo là pháp luật không làm được nữa thì cháu cũng ngang được lắm ấy, chứ không phải là vừa. Cứ để yên cho công an nó làm xem là bên nào đúng bên nào sai. Cháu không phải gân cổ gân cốt rồi mà tranh với thắng rồi. Tí nữa công an hỏi cái thì con phải nói rõ nhé. Giờ công an lấy lời khai thì À, có gì phải nói thế thôi, giấu thế nào Vâng, được. mới đấy bà. Ai đúng ai sai phải biết. Đừng làm hòng cả một đời con gái của cô thế mà bây giờ cháu vẫn còn hả hê còn thấy cái gì đúng. Cô cứ bình tĩnh đi. Vừa rồi cháu cũng đã nói với cô rồi. Cô thì không chịu tin, cứ bảo là con gái mình bị cháu hại thôi. anh tên là gì nhỉ? Thế nào? Vâng. Đi ra bảo. Bây giờ sự việc là anh kể cho chúng tôi nghe nào. Bắt đầu cái chuyện của em với cái con gái của thằng cô này bắt đầu từ cái đợt mà em đi công tác. Đấy, em đi công tác xong là cá nhân em là gặp một sự cố gọi là bất ngờ một chút. Em thì bị người khác lấy xe máy tông phải, là em bị bất tỉnh này. Đấy, xong là về sau thì cái người gây ra tai nạn cho em ấy thì họ có cứu chữa em, đưa em về nhà của họ ấy. Mà lúc đấy thì em không nhớ gì đâu. Về sau em chỉ nhớ là em đi trên đường thì Sinh nó gặp em ấy, con gái của cô này gặp em trên đường này. Là lúc đấy là nói với anh là em không nhớ gì cả. Sinh thì lợi dụng cái chỗ đấy là đưa em về về chỗ ở của Sinh ấy. Và xin thưa với anh là trước đấy là con gái của cô này đã từng thích em rồi. Đấy, đã từng thích rồi. Sau khi cái Sinh như đưa em về đến chỗ trên lán của nhà Sinh ấy thì em có ở lại đấy 2 ngày. Ở lại 2 ngày mà trong thời gian 2 ngày đấy là em không tỉnh táo gì đâu. Sinh là người trực tiếp chăm sóc em. Trong quá trình ở trên đấy thì Sinh thì cũng như kiểu là Sinh thích em ấy, rồi là lợi dụng cái vấn đề là em đang không tỉnh táo là Sinh mới dở cái trò đấy, lấy cái thuốc cho em uống. Thuốc à? Đấy, lấy thuốc cho em uống xong là mới xảy ra cái chuyện này. Bây giờ con gái của cô này mới có thai này. Theo lời cô này khai ấy, thì có đúng như sự thật như anh này khai không nhỉ? Là em ơi, em có được làm như thế không? Thế nào con cứ nói
Đấy. Thế em dùng thuốc gì để cho anh Bảo này uống? Thuốc thì anh cũng viết ở đây thuốc thôi em cũng chẳng Còn ngại cái gì nữa, cứ nói rõ để Em cho không nói rõ để anh công an còn vào vào biên sổ. bản. thuốc con trai con gái không gì nữa. Không hiểu luôn. Không sao đâu, cứ nói đi, có gì cứ nói đi, sợ cái gì. Sự việc nó như thế rồi. Vậy này, cái em này là hại em như thế thì mới có cái chuyện là có thai ngoài ý muốn. Thế bây giờ cô này cứ quay ra cứ bảo kiện cáo em, bảo là em hại con gái của cô đấy có thai. Thì anh xem đi thì có đúng không? Cứ nhờ công an làm mình không biết ai đúng ai sai, công an khác phán xét. Nếu hai bên tự nguyện đến với nhau có thai đó là chuyện khác. Và này con gái cô hại cháu cơ mà. Cái gì cũng bảo con gái cô hại cháu. Thế bây giờ cô bảo cháu sai, cháu đã hại con gái cô. Con gái cô, chính bản thân con gái cô đã thừa nhận là con gái cô hại cháu rồi. Nhưng mà cháu cũng là người đàn ông thì lúc nó làm thế nào thì cháu cũng phải nhận thức ra thì nên làm hay là không nên làm. Lấy thuốc cho cháu uống còn nhận cái nhận thức gì đấy. Chẳng lẽ lúc cái cháu làm với con gái cô như thế cháu lại bảo cháu không biết cái gì à? Cháu cứ chối quanh muốn phủi bỏ trách nhiệm của cái đứa con trong bụng của con gái cô à? Cháu làm cái gì cháu phải biết chứ, chẳng lẽ một nam một nữ làm cái gì không biết gì thì lúc đấy bảo tự dưng con gái của cô khắc dựng lên chuyện này được à? Cháu nói vô lý lắm. Càng ngày cháu càng thấy làm căng lên như kiểu là muốn vứt bỏ cả mẹ cả con của con gái của cô rồi đấy. Cháu cứ cẩn thận cái lời nói của cháu đi. Còn cô đã mất công đi trình báo công an rồi cô cũng không để yên đâu. Cô phải làm có đầu có đuôi cho giải quyết cho xong xuôi đi, chứ không được cứ bỏ như thế này. Bây giờ cháu lại còn đưa cả một cái gia đình lên đây, nhà to cửa rộng như thế này mà ở. Tất cả là để cho con gái của cô ở dưới kia khổ sở như thế này, một mình một bóng ở một cái nhà như thế kia. Bây giờ còn muốn bỏ hết trách nhiệm cho cô á, không được đâu. Ấy bây giờ cháu cứ công an cháu cứ làm theo những lời của cô đi, con gái của cô cũng kể như thế rồi đấy. Cũng không phải là hoàn toàn là do con gái của cô đâu. Không có trách nhiệm của con gái cô thì cháu còn nhận lời chăm sóc con gái cô à? Còn phải mang cơm từng bữa một. Cháu làm bao nhiêu đấy cũng đến không phải là đủ trách nhiệm đâu. Tự nhiên nói cháu bảo không có trách nhiệm, thế thì sao được? Cô không nói với cháu nhiều nữa, cứ để cho công an làm. Biết như thế vậy là được, hay là để anh hỏi nốt Sinh này xem em có được, anh hỏi lại một lần nữa là em có được sử dụng cái thuốc này để cho anh Báo uống không nhỉ? Có à? Đây nha cô nhá, ông nói luôn là qua sự việc này ấy, thì con gái cô là người có lỗi trước là sử dụng thuốc này để kích dục này để khi người khác không tự nguyện, cô hiểu không? Đấy là hành vi là vi phạm pháp luật. Đấy là tôi là con gái của cô sai nhá. Rõ ràng luôn, cái này cái con gái của cô này sai. Sai là sai thế nào được, bây giờ cháu cũng thấy rồi đấy. Con gái của cô mang thai như thế rồi mà nó còn chưa chồng như thế. Mang thai nó là vấn đề khác rồi, cháu nói rõ cho cô để cô hiểu này. Cháu với con gái cô không phải là người yêu hay là bạn gái gì cả. Hai bên không tự nguyện gì hết, mà tự nhiên bây giờ con gái cô làm những cái hành vi như thế để khiến cháu mới phải đấy làm ra cái chuyện này. Con gái cô giờ có thai đấy. Bây giờ để quay ra để nói cháu. Nếu mà cháu cứ như thế thì tại Bây giờ sao con gái cô cũng nhận lời đấy, nhận rồi đấy. nó nhận như thế, nhưng mà cô bảo được hôm đầu tiên rồi nó bảo nó nhận như thế nó sai. Thế nhưng mà cô bảo là nó đi phá thai, cháu giữ lại làm gì? Giữ lại để bây giờ làm mất cả danh dự nó à? Chuyện Làm đấy khổ nó cả không người liên nó quan à? đến cái vấn đề mà ai là người gây chuyện này. Nó gây ra chuyện nhưng mà bây giờ người ta đang mấy lời khai đang hỏi thế. lấy như thế thì lúc đấy nếu mà nghe cô mà đi phá cái thai này xem nào, thì bây giờ nó vẫn là người chưa có chồng chưa có con, thì sau này nó còn có tương lai nó đi lấy người khác. Cháu giữ cái thai này, cháu muốn cái thai của nó nhưng mà cháu lại không muốn mẹ nó. Cô đi hỏi con gái của cô đi. Hỏi là hỏi cái gì? Lúc bây giờ nếu mà cháu mà cả gia đình công an như thế thì cô cho nó đi phá thai, bây giờ nó vẫn là người không phải nuôi con một mình.
Mà kể cả cháu cần cái đứa con đấy thì bây giờ cháu cũng phải làm như thế nào để cho nó có danh dự chứ. Theo Cái bà gì nghĩ cũng gọi là này, tại. theo bà nghĩ bây giờ cháu công an này, cháu xin cũng là sai rồi, cháu bảo không sai. Tại cả hai người thì có sai. Nhưng mà bây giờ cái thai này cháu bảo đã nhiều công trình nuôi rồi. Nhưng giờ tại sao cháu là làm ngày cháu sinh cháu lại cứ bắt cháu sinh cái thai đứa bé trong bụng cũng tội lỗi với đứa bé à. Cháu biết là cháu làm như thế phải biết rồi. chứ. Là như thế là tội cho đứa bé nhưng mà Rồi đấy bây giờ bà phái đứa bé là bà phái cả gia đình hạnh phúc của nhà cháu bảo là cả cháu sinh là hai đời cháu sinh cùng bà nhá, cháu nhá. Cháu bây bảo chịu đến cái thai cháu bảo phải bảo vệ cái thai sau này cháu sinh nở ra thì cháu bảo trách nhiệm đối với cháu sinh cả mẹ con sau này cháu lớn thì đi theo cháu bảo bằng mẹ khỏe mạnh được đi lấy ai thì lấy mà cũng là con của bà rồi mà sao bảo cái bắt thai cái thai cái gì thì đương nhiên không là ai con thai gái cái của cháu thai thì bây giờ bác còn không cho khác thai đâu. Cháu đã nhận, chị đã nhận rồi. Gia đình Cô vấn đề không phải lo. bà nữa, bà không hay nuôi cái này nhá. Mà không có ai tự nhiên mà đi nhận mấy cái này đâu. Bởi vì con gái cô sai rồi. cái gì cũng bảo cô sai. Nhưng người khác cô người ta nghe không bao giờ người ta chịu trách nhiệm luôn. không bao giờ nghe cái chuyện này, công an cứ làm đi, kể cả làm đến đâu rồi cô cũng làm. Bây Bây giờ- giờ con gái của cháu thiệt thòi như thế nên bà cũng không biết cái gì công cuộc của bà lớp trẻ bây giờ bà không hết biết hôm nói. nay bà phải Bà không nói đăng đâu. tình hình bài đăng hết rồi. Bây giờ cái chăn đâu có đổi đầu tầng cho cháu bảo là không được. Và mày nghĩ cái cháu sinh cũng đồng ý thì cháu bảo biết có thai được chứ. Tại anh tại cả hai người mới bị có thai. Bây giờ con gái bạn đâu là nhà, ngã đâu là trường, cháu phải biết thế, cháu phải tránh xa đi mới đúng. Nhưng nó là con gái sức yêu là mình lúc đấy nó ngủ bên cạnh mình. Nó chỉ nhầm nhớ một tí thôi chứ nó nhầm nhớ một tí thì bà với lại cả gia đình bà phải coi nó là người nhà mới được chứ bây giờ bắt nó đi ở một nhà như thế kia. Thôi này. Bây giờ nhá, cô ạ, cô này con gái của cô có sai trước rồi. Nếu cho trường hợp nhá mà anh là người đi báo ở chúng tôi này, báo cho chúng tôi này là Cái này phải em đấy. Nếu mà chuẩn ra là em là người phải đi gửi đơn tố cáo chỗ sinh thì là hai em là đúng này. đấy tôi cho. Nhưng mà em lại không làm thế. Bởi vì em đã nói chuyện với bên gia đình của nhà sinh rồi. Cô thì mới làm sao về cô không biết. Bây giờ cô cứ đòi đi lấy cái công lý cho con gái mình. Cô có biết chuyện đó nuôi thế nào không? Có gì cô phải về hỏi chú chứ. Bây giờ cô nói thế thì thành ra Cô rất hiểu nhưng mà bây giờ ấy thì cả gia đình cháu cứ bảo là chỉ trông cái đứa con ở trong bụng như thế thì cuộc sống của nó cũng lúc nào nó cũng không phải là người có chồng, lúc nào nó cũng không cái nhà đàng hoàng như cái nhà cháu như cô thế phải này. có thời gian nhiều hơn để tâm sự con gái của mình. Mấy cái này chứ bây giờ cháu Cô nói hiểu đâu. mẹ con cô là cô biết chứ nên làm kiểu gì cho nó phải. Cô biết thế bây giờ con gái cô sai sao cô lại vâng cứ bênh. Không phải là cô bênh nhưng mà bây giờ cháu bảo là cháu trách nhiệm với nó thì ví dụ con của nó được 18 tuổi, dưới 18 tuổi thì cháu có trách nhiệm, còn trên 18 tuổi rồi thì lúc cái cháu phụ bỏ cả mẹ và con. Có phải là con nó cũng không có bố mà mẹ thì cũng là người không có chồng, như thế là cái thời gian nó sống tiếp thì cuộc sống của nó ở đâu? Cái đấy không quan tâm đâu. Đấy là cháu chỉ nhận sau này sinh đẻ con là xong là con để cháu nuôi. Cũng chỉ vì như thế cho nên là cô không để yên. Là sinh đi đâu làm gì lấy ai lấy thôi. Còn có muốn về thăm con thì thăm thôi, còn chứ cái đấy đã nói từ trước rồi, cô đừng có nói lại nữa. Thôi hai bên gia đình không phải cãi nhau nữa nhá. Bây giờ nếu mà để chúng tôi làm việc ấy thì bên mình là người sai này. Tốt nhất là mình không nên làm căng nữa. Sợ nếu mà làm căng nữa để cháu làm theo đúng pháp luật ấy là mình phải chịu thiệt thòi ấy, với lại em mình phải chịu thiệt thòi đấy. Nói chung là cô đã mất công đi tìm công an rồi nhưng mà đến đây để công an làm công việc như thế này thì thật sự không có một cái tí hiệu lực nào cả. Tại vì là Cái này theo quy định, theo pháp luật người ta quy định thế rồi. Mình làm như vậy là mình vi phạm pháp luật rồi đấy. Rõ ràng con gái mình sai rồi còn cứ muốn để bên công an yêu cầu bên công an nói bảo là bên mình đúng thôi thì cô mới chịu nghe. Vì cái hành vi của mình ấy là sử dụng thuốc này với lại làm ảnh hưởng đến sức khỏe của người khác
Thì lúc trước thì chúng nó cũng yêu nhau rồi, lúc đi Yêu học rồi đại học đâu, kia ai đâu thế. chúng nó cũng thích nhau rồi. Thì bây giờ con gái của cô ấy mới nghĩ là chắc là cậu bảo kia vẫn còn tình cảm, thế nên là mới làm như thế để níu kéo lại. Thì hiểu biết nhau rồi mới làm như thế, chứ có phải là Cô lúc đừng nào làm thế nhá. cũng, Cháu cân cô nói thế. Bây giờ nhá, cháu nói chốt một câu là bây giờ cô mà với cháu hai cái gia đình mà không nói chuyện, không có một cái sự thống nhất ấy, là cháu quyết định là cháu sẽ gửi đơn lên công an. muốn làm thế nào thì làm, nhưng mà con gái của cô là còn trinh. Cháu sẽ gửi đơn lên công an, đến lúc đấy cô đừng có trách cháu nhá. Muốn làm sao thì làm, cô cũng chẳng ngại gì đâu. Nói thật là cô cũng chẳng ngại gì đâu. Đến bây giờ là con gái của cô thiệt thòi như thế. Cháu cái gì cũng bảo là tại con gái của cô. Bây giờ cháu muốn làm cái gì thì làm đi. Cô cũng chẳng ngại gì đâu. Cô cứ nghĩ là lúc nào cũng bảo con gái mình hiền đấy. Đến lúc cháu gửi đơn lên công an á, rồi xem ai chịu cho. Lúc đấy đừng có bảo là cháu ác nhá. Lúc đấy có cầu xin cháu không tha nữa. Cô ạ, bây giờ nếu mà cô mà cứ khăng khăng làm như thế ấy, thì bọn cháu nếu mà để làm theo đúng pháp luật ấy là mình phải chịu nhiều đấy, nhiều ảnh hưởng đấy. Còn đối với báo này nếu mà làm đơn đấy thì bọn cháu lại xử lý khác. Lúc đấy là bọn cháu phải đi theo đúng pháp luật để xử lý đấy. Bây giờ là cách giải quyết như thế nào để bọn cháu còn kết thúc biên bản? Bây giờ cô vẫn làm yêu cầu của cháu cứ làm theo pháp luật thôi. Cô vẫn muốn giải quyết đúng theo pháp luật gì? Cô vẫn làm như thế là bởi vì cô dù gì cô cũng giành lại cái quyền lợi cho con gái của cô, cứ làm như thế. Này Sinh, em nói chuyện với mẹ này nhá. Mẹ mà cứ làm như thế với anh ấy là anh viết đơn lên, anh gửi lên công an, là lúc đấy là đừng có vào cầu xin nhá, nói trước đấy. Bây giờ em cứ tưởng là mẹ em làm thế là đúng rồi nhỉ? Cứ để cho mẹ làm thế đi con ạ. Không sợ đâu. Bây giờ mẹ cứ làm cái gì còn đi nói là Anh mà nộp đơn lên công an là không phải đùa đâu. Đã không muốn làm như thế rồi, từ đầu rồi. Bố em đã nhất trí là để cho anh làm theo những cái gì cô muốn. Kệ nhà, nếu mà nhà cô bảo mà làm đơn lên thì cứ làm đi. Nhưng mà cô vẫn Em như bảo thế. anh chút là bây giờ cái sự việc này em xảy ra lâu chưa nhỉ? cũng đến thời điểm hiện tại là cũng được 4-5 tháng rồi đấy. Bây hiện tại là cái Sinh là đang mang thai và tháng thứ 4 rồi. Thế là sao không trình báo lên công an trước rồi của anh? Thì em mới nói bảo là từ đầu là hai bên gia đình nói chuyện rồi, lúc đấy thì chưa có cô ở nhà đâu, mà là thống nhất là em sẽ chịu trách nhiệm một đứa con trong bụng và em sẽ chăm sóc cái Sinh đến lúc sinh nở này. Sau này đứa con sinh ra rồi, nếu Sinh nó không nuôi được thì em sẽ chịu trách nhiệm em nuôi. Đấy, thì thống nhất như thế rồi. Bây giờ nhá cô nhá, bây giờ là anh bảo này, anh cũng chịu trách nhiệm để nuôi cháu, nuôi em rồi với cháu rồi, thì bên mình là mình xem thế nào để giải quyết cho nó gọn một tí. Nếu mà còn cô mà muốn khăng cứ làm căng nữa là đúng theo pháp luật, nên là của cháu là phải giải quyết khác đấy. Thế cô cứ suy nghĩ đi, cô thích thì cháu gửi đơn luôn, mà lúc đấy cháu không miễn ai thế, không quan tâm đến ai đâu, mà lúc đấy cháu cứ làm theo đúng luật, là cháu là người bị hại thôi mà. Không tính về góc cạnh tình cảm nhá, vấn đề mình gọi là đã quen biết nhau mà theo đúng luật là cháu sẽ làm, lúc đấy là đừng có mà cản cháu nhá. Tôi đây con gái cô là người thiệt đầu tiên và sẽ không ai chăm sóc đứa con trong bụng đâu, mà đã đến pháp luật giải quyết thì không phải vừa đấy nhá. Như thế thì Bây giờ là anh chịu trách nhiệm rồi. Đấy, cô muốn làm gì cái nói cho cháu là một trong hai người mà gửi đơn lên đấy thì lúc đấy là khác rồi nhá. Bây giờ là mình cứ giải quyết theo hai bên gia đình. vừa rồi thấy chú lên bảo là cô bức xúc lắm, cô như thế chẳng lên huyện lên tỉnh để báo cáo cái gì. cô lên rồi đấy, chẳng qua là công an bên pháp luật người ta cũng nhắc nhở cô một điều là cái gì làm cũng phải từ thôn đến xã đến huyện. Pháp luật của mình phải Thì báo cáo quay lại thôi. từ cấp thấp nhất trở lên, mình cứ báo cáo lên trên được. Cô mà được vượt cấp nó lại không được. Đấy, Thì bởi vì cô về, cô cũng đi làm ăn xa về đến nhà cũng nghĩ là về đến nhà là mọi thứ nó ổn định thôi, nó vui vẻ thôi. Cuối cùng cô về nhà là con gái của cô như thế thì chồng của cô lại cứ giấu giấu giếm chả nói rõ. Thì lúc đấy cô nghe được cái câu chuyện như thế này, cô rất là bức xúc. lẽ ra đấy là vợ chồng cô chú đi làm ăn xa nhau này, có chuyện gì trong nhà phải nói ra cho nhau biết,
Em cũng lỗi một phần là do chồng của cô đấy. Hai vợ chồng không ai nói với nhau. về hỏi thì cứ hỏi là con gái đi làm công ty thôi, chứ con nói rõ là bị gì đâu. Cuối cùng là hôm đấy còn có con bé nó đi qua đường nó vô tình nó nói thì cô mới biết, thì bây giờ thì cô bức xúc là phải thôi, vì ai cũng thế thôi. Cảnh này mà gặp ai mà gặp như thế thì chắc chắn không thể bình tĩnh được, phải làm. Nó lúc Thế bây bây giờ giờ còn hơn cô đi. bây giờ thế này nhá, là hai bên gia đình là có đồng ý để giải quyết. Nếu cô muốn giải quyết kiểu gì? Theo Bây giờ tình nếu- cảm hay là muốn theo pháp lý nào? Nếu mà cô không làm căng nữa thì cô cũng phải có một cái yêu cầu riêng của cô. Cô cứ nói đi, Cô nói luôn do hôm nay cho xong đi, không chứ không phải lòng vòng nhiều đâu. Hôm trước là cô cũng có một chút quyết định của cô dùng tiền để yêu cầu cháu bỏ cháu cơm này, nhưng mà cháu không nhất trí. Thì nếu mà cháu làm như thế thì cháu bỏ vợ, xong là cháu cưới con gái của cô, nhưng mà lúc đấy cháu khăng khăng cháu không bỏ vợ của cháu. Ý là Thì sao? cô dùng cả tiền để bồi thường cho vợ của cháu, để cuộc sống của cháu cũng có một khoản tiền để bươn trải cuộc sống, nhưng cháu không nhất trí. Nhưng mà nếu mà cái đấy cháu không nhất trí rồi, vợ cháu không nhất trí rồi, thì bây giờ cô lại có yêu cầu cô riêng của cô. Nếu mà cô không kiện vụ này lên công an nữa thì cháu là người phải có trách nhiệm, phải bồi thường cho danh dự của con gái của cô. Bây giờ cô còn định bảo là cô không kiện công an á, cô có cái gì quyền để kiện đây? Con Cô gái không người kiện, sai. nhưng mà cô có yêu cầu một khoản là cháu phải bồi thường danh dự cho con gái của cô. Sau này đẻ con cho cháu, xong đến lúc cháu phải bồi thường cái lúc nó tổn thương của cuộc sống của nó mang thai, nó thiệt thòi, sức khỏe của nó yếu, lúc đấy cháu phải có trách nhiệm bồi thường một khoản cho con gái của cô. Thì cô bỏ qua. Cô nói thế bây giờ cháu bồi thường luôn, xong là sinh nó tự chăm sóc con nhá, tự lo cho con nhá. Nó chăm sóc con nhưng mà Bây giờ sau cái con sinh bây giờ hiện tại bây giờ đến thời điểm bây giờ cháu lo từ giờ sau đến 18 sinh tuổi thì nó là một người không có con, một người không có chồng, thì cháu phải bồi thường cái giai đoạn đấy. Còn bây giờ nó còn đang mang thai trong bụng thì cháu phải chăm sóc nó thời gian đấy. Còn sau nó đẻ thì bây giờ cháu bồi thường là bồi thường cái giai đoạn mà nó không có con, nó không có chồng, giai đoạn đấy thôi. Bây Chứ giờ không phải là cháu với cô này, bây giờ là cháu bây giờ cháu là người chịu trách nhiệm nuôi đứa con trong bụng này, còn sau này sinh đẻ con ra rồi cháu là người sẽ nuôi tiếp đứa con đấy đến khi trưởng thành, mà sinh nếu mà không nuôi thì thôi. Cháu đã có trách nhiệm như thế rồi thì không có cái quy định nào mà để cho cháu bảo là nhận nuôi con rồi chịu trách nhiệm hết mọi thứ rồi và còn phải bồi thường cho danh dự cho bản thân người mẹ nữa. Làm sao có quy định đấy? thế sau cái giai đoạn nó không có con này, lúc cháu lấy cái đứa con đi rồi thì lúc đấy con của nó cũng Cháu đang nói trường hợp một là nếu mà con gái của cô không thể nuôi được đứa con đấy thì để cho cháu nuôi. Còn nếu trường hợp thứ hai, nếu mà con gái cô mà nuôi được thì cháu sẵn sàng cho sinh nuôi. Thế thôi. thôi, Có cái vấn đề gì đâu. không cần người ta chăm sóc nó con ạ, con về với mẹ đi, để cho cháu bảo bồi thường cái danh dự cho con, bồi thường cái tổn thương cuộc đời của con đã như thế rồi, mang thai hộ cho người ta rồi. Con về với mẹ đi, về với mẹ, xong là cháu bảo phải quyết định bồi thường cái số tiền cho con gái của cô đi, rồi lúc đấy cô đón con gái của cô về, kể cả cái giai đoạn nó mang thai cô khác tự trông được, không cần thì cháu đi lại để trông nó nữa. Quyết định như thế đi. Hỏi con gái tôi ấy, đón về nhà cảm Nghe mẹ thấy đi sao? con, nghe mẹ đi, để cháu bảo bồi thường xong là mang tiền về. Bây giờ nó chuyện đã như thế rồi, hai bên gia đình cũng nhất thế rồi. Thì giờ chỉ một việc nhẹ nhàng là cô đã đi làm về rồi thì cô đón con gái cô về nhà. Xong rồi là mọi chi phí sinh hoạt liên quan đến ăn uống, thuốc thang này nọ kia, là quần áo trẻ con sơ sinh sau này thì cháu sẽ lo cho. Nói thế là cô cũng làm được cô. Như thế đi con ạ, quyết định như thế đi, về với mẹ đi. Kể cả bây giờ con ở với người ta cũng có cho con ở chung một giường một mâm ăn đâu, người ta vẫn cho con ở một mình mà. Thế con về đi, về con gái của cô về thì có cháu phải có trách nhiệm bồi thường một khoản để cô về con chăm sóc nó hàng ngày. Còn con gái không phải đi theo người ta nữa. Thì về với mẹ đi. Thế bây giờ là hai người có thống nhất để ký biên bản không? Bây giờ chỉ cần nếu mà cái bên gia đình cô ấy mà không làm gì khó khăn cho em là mọi việc là vẫn như thế. Còn nếu mà làm khó khăn cho cháu ấy, nói với cô này, cháu sẽ sẵn sàng, cháu show tay, cháu viết đơn gửi đến công an, lúc đấy cháu sẽ yêu cầu bên công an giải quyết theo đúng luật. Bây giờ cô Là lúc đấy con gái cô là phải đối xử đấy. theo cái Nói từ đầu rồi. biết như cậu báo này, cô bảo này có được không? Có Nếu mà cậu
bảo nhá, chấp nhận như thế thì con về với mẹ nhá. Còn vấn đề đấy là hai mẹ con cô không nói chuyện nhá. Về hay Con không quyết thì định con không về biết. với mẹ. Xong rồi cô bảo có trách nhiệm bồi thường cái khoản tiền để đáp ứng với cái sức khỏe của con. Cô ạ, không phải nói cái từ, không được dùng cái từ bồi thường. Cháu sẽ chịu trách nhiệm nuôi chi phí ăn uống của cái sinh thôi, chứ phải bồi thường nó. Thế thì thành ra là cháu bồi thường xong là nó lại thành hiểu trên góc độ khác. Thì bây giờ nếu mà cháu Về nhà ở với nhà cô, mọi chi phí ăn uống hàng tháng cháu sẽ gửi cho. Sức khỏe của đứa con trong bụng này, của mẹ này, cháu sẽ kiểm soát, cháu sẽ kiểm tra đều, không phải lo vấn đề đấy, cháu nói thế rồi. Rồi bây giờ phương án là hai người là không có kiện cáo kết gì là rồi đề nghị hai bên gia đình là ký hộ đấy để cháu mà về thì là có việc. Thống nhất với cô đấy nhá. Cô mà làm khó cháu lần nữa cháu sẽ viết đơn nhé. Rồi anh báo anh trước. để như thế nhưng mà con phải về với mẹ nhá. Đừng có đùa. Chuyện gì về thì mẹ quyết định con suy nghĩ thêm. Thôi được rồi. Bây giờ tạm thời nghe con để con suy nghĩ, nhưng mà con nghĩ sao nghĩ nhanh gọn nhá. Không về với mẹ để mẹ chăm. Mỗi thế thôi mà, không phải đi mời cả anh công an đến tận đây. Thế nhưng mà cô không đi gọi thì hôm nay cái chuyện này nó có kết thúc được không? Đấy, cô xem cái kết thúc của cái cuộc nói chuyện hôm nay được cái gì nào? Vẫn cứ như vậy đúng không? Không được cái gì, nhưng mà cô cũng phải làm cho nó có một cái này để làm chứng sau này nếu mà cháu phủi bỏ còn có cái này để làm chứng chứ. Không đạt được một cái thỏa thuận nào mới cả, nó vẫn thế thôi, không nhất như thế thôi. Đến công an giải quyết, công an cũng nói là con gái cô sai rồi thì còn cái chỗ nào để mà giải quyết. Còn chỗ vấn đề hai con cô ở hay không ở đó với nhau về nhà thì đó cháu không quan tâm đấy. Cháu chỉ biết là cháu chịu trách nhiệm về đứa con trong bụng thôi, còn chịu trách nhiệm thế nào cháu nói rõ rồi. Sự việc nó như thế rồi, bây giờ thì cũng tìm công an như thế rồi. Bây giờ con cứ suy nghĩ đi, chỉ cho một ngày hai ngày con suy nghĩ thôi. Chuyện con về với mẹ thì con cũng phải sớm giải quyết định con về, chứ còn con cứ ở bên nhà đấy như thế này thì mẹ không yên tâm thế nào đâu. Mưa gió về một mình một bóng như thế thì giải quyết kiểu gì? Đấy, cho ở nhà trọ đẹp đấy, chắc chắn kiên cố thì không ở, cứ muốn đi ở với cháu ngoài kia. Đấy bây giờ cháu chuyển cả nhà lên đây thì cho xin ở một mình máy. Cứ nghĩ đến Cháu cái nói nhà rồi ở không được thì để- đi về với mẹ thôi. Còn nếu mà ở chung nhà với cháu thì cô là tuyệt đối là đừng có mà làm những cái trò làm khó cháu đâu thì mới được, còn không thì cháu sẽ tách riêng hai người hai nhà ra. Tạm thời như thế đã, nhưng mà đừng để cho con gái gặp khó khăn một cái gì. Lúc đấy mà con gái của cô mà gặp khó khăn cái gì thì kể cả nó có phá hay không thì lúc đấy cô cũng là người phá cho cháu xem. Rồi có gì mình không nói, không cãi vã nữa, nói đi nói về chỉ là chuyện của hai đứa thôi. Gia đình thống nhất như thế rồi thôi, mình không phải cãi nhau làm gì nữa. Bây giờ là thôi cháu cũng xin phép em vào đấy, cháu Thì, cảm ơn cháu nhá, vất vả cho cháu rồi. Thế thôi con mình đi về dưới kia đi. Còn, cháu bảo nhá, cũng xem xét được cái thời gian để chăm sóc con gái của cô nhá, chứ không phải lơ là như thế nhá. Vấn đề cô cần nói là gì cháu có biết. Cháu xin phép bà nhá, như vậy Cô đây. không phải ngày nào cũng đến đây là khuyên cháu là như thế là cháu thế rồi. Suốt ngày rồi là một ngày hai ngày này lại chạy lên đây. Cháu cứ nghĩ là cô rảnh rỗi lắm, lúc nào cũng đến làm phiền cháu ấy. Người phiền, người bức xúc nhất là cháu đây này. Bảo cô làm sao mà chấp nhận được cái chuyện như thế, không bỏ qua được đâu. Sinh về đến nhà dưới kia xong là chăn nồi với con vịt nhá. Chăn nồi với con vịt đấy. Sao em chăm cho anh thì anh cũng chẳng biết em ăn. Làm việc thì làm, chả làm việc thì vứt đấy con ạ. Nhìn bọn cá công an ở đây sẽ ai quyết định gì đâu. Để cả nhà mình cứ ở đây thôi. Nếu mà chỗ mẹ của cái sinh mà vẫn còn làm khó cháu nữa thì lúc đấy cháu sẽ viết đơn gửi đến công an. Đã không muốn giải quyết cho em xuôi thì cứ làm thế thôi. Giờ còn làm cái gì nữa, nói ra nói vào rồi không chịu hiểu. Bố cái sinh nó biết sợ đâu mà không thèm ra mặt đấy bà nhỉ.
sinh nó không biết nghĩ kiểu gì. Là đi sinh thì cho bên đi sinh, con đừng hư được để cái bên nhiều. Cái tiểu tâm mình làm thế là đúng đấy. Chứ lúc mà có mặt mẹ ở đây thì sinh này là ra cái mẹ ngoan lắm, nhưng mà không có mẹ ở đây thì sinh lại cứng cổ đấy. Thôi thì xem thế nào ấy. Thấy cái cô ấy nói chuyện này chắc là cũng ra cái sai của con gái mình rồi. Em không hiểu sao. Cái nồi cháo chín rồi đấy, nở hết ra rồi. Bà cháu bắt ra để lấy nguội, tắt bếp rồi, nguội tí nữa bé dậy bà báo cho bé nhé. Vâng. Anh phụ chạy xuống dưới chăn con thịt xong là về nấu cơm ăn đó. Đã chuẩn bị đi để mẹ con là sinh nhật đấy.